Chúng ta phải xây dựng những thành phố chúng ta cần, nhưng cần phải xây dựng chúng theo một cách khác. Chúng ta cần một làn sóng đổi mới, không chỉ đổi mới về cuộc sống của chúng ta, mà còn cho cả hành tinh. Để có đủ nhiên liệu cung cấp cho xe cộ, chúng ta đã khai thác một lượng lớn carbon từ dưới lòng đất. Chúng ta đốt carbon trong những chiếc xe và rồi thải một lượng carbon dioxide vào không khí. Nếu như không sớm cắt giảm lượng khí carbon dioxide này, thì sẽ đến một ngày khí hậu sẽ biến đổi tới mức mà chúng ta không thể khắc phục được hậu quả. Có rất nhiều những dự báo về sự thay đổi mô hình kinh tế trong tương lai. Một trong số đó là chúng ta sẽ sử dụng ngày càng nhiều nhiên liệu lỏng và một dự báo khác là điện năng. Tuy nhiên, hiện tại hoạt động công nghiệp lại tập trung vào nhiên liệu sinh học lỏng. Vấn đề của nhiên liệu là nó thực sự không đáp ứng đủ với lượng nhu cầu cơ bản. Có bao nhiêu năng lượng được tạo ra trong một ga-lông nhiên liệu, ngay cả khi các loại pin phát triển mạnh như nhiều người ủng hộ, thì chúng ta cũng sẽ không thể dùng pin để chạy xe tải, và chúng ta chắc chắn cũng sẽ không đi trên một chiếc máy bay chạy điện. Chúng ta sẽ cần nhiên liệu vận tải, loại nhiên liệu có thể thay thế trực tiếp nhiên liệu dựa trên dầu thô như vẫn được sử dụng ngày nay. Ngày nay, điều này đã kích thích mọi người tìm kiếm một loạt các giải pháp thay thế khác, có thể thế chỗ cho xăng trong bình nhiên liệu của bạn. Sản xuất ethanol làm nhiên liệu bắt đầu từ Brazil vào năm 1975. Khi chúng tôi bắt đầu sản xuất ethanol, không ai nhắc tới việc phải giảm lượng khí thải. Khi đó, vấn đề vẫn chưa tới mức nghiêm trọng. Mọi người chỉ nghĩ tới việc chi phí dành cho mua dầu thô đã quá khả năng chi trả. Và cho đến nay, hơn 50% số xe sử dụng ethanol thay vì xăng. Các nhà nghiên cứu cố gắng tìm cách giảm lượng tiêu thụ nhiên liệu hóa thạch và không phải tìm đâu xa khi Brazil là nơi có khí hậu lý tưởng để trồng mía, giúp sản xuất ra nhiên liệu sinh học. Có hai yếu tố quan trọng trong việc sản xuất này, đó là ethanol và mía. Two things to make: sugar and ethanol. My family has been in sugarcane. Gia đình tôi đã có kinh doanh mía từ năm 1955 và khoảng 30 năm trước là thời điểm tuyệt vời để sản xuất nhiều ethanol hơn hiện tại rất nhiều. Hiện tại chúng tôi đang sản xuất 120.000 mét khối ethanol. 120,000 cubic meters of ethanol. Brazil có khoảng 400 nhà máy đường thu được hàng tỷ đô la Mỹ và sản lượng đang tiếp tục tăng lên. Nếu nhìn vào cách mà người ta làm ra ethanol và hiệu quả sản xuất đó thì xứng đáng là một mô hình chuẩn mực. Họ nghiền, chiết xuất đường từ mía. Đường được lên men trong những thùng chuyên dụng, cuối cùng tạo ra ethanol. Họ sử dụng phần còn lại của cây mía tạo ra nhiệt để chưng cất ethanol và biến nó thành nhiên liệu. Nhiệt cũng được dùng để tạo ra điện có thể tái tạo và không vượt quá lượng carbon dioxide trong khí quyển của Brazil. Brazil đang sử dụng dầu mỏ ít hơn khoảng 40% so với khả năng sản xuất của quốc gia này. Nhưng không vì thế mà cho rằng họ có thể cung cấp dầu mỏ cho cả thế giới. Vì nếu như vậy, họ sẽ phải cắt giảm sản xuất lương thực và phải có một khu vực trồng nguyên liệu rộng lớn như rừng Amazon mới có thể làm được điều đó. Bên cạnh đó, cần rất nhiều đất canh tác và tăng nhiên liệu cho bể chứa khí đốt. Không thể tìm ra một giải pháp chung cho vấn đề của cả thế giới. Tôi nghĩ rằng chúng ta nên nghĩ theo hướng chúng ta không có dầu mỏ hay những nhà máy lớn như thế này, chúng ta sẽ không có cách nào sản xuất nhiên liệu mà không xả thải. Rõ ràng, ta phải làm những điều tốt nhất có thể, và điều tốt nhất có thể bây giờ là sản xuất nhiên liệu sinh học. Ethanol từ mía đường là quá trình cực kỳ hiệu quả, năng lượng thu được gấp 7 lần so với năng lượng cần có để đầu tư vào mía đường. Khi chúng tôi sản xuất ethanol từ ngô, mỗi đơn vị năng lượng đầu tư vào lại thu được bằng đó năng lượng. Như vậy, rõ ràng là không hiệu quả.
Chúng ta cần một phương thức hiệu quả hơn mà không cần phải lấy từ tự nhiên. Thực tế có thể tạo ra cây trồng và lên men chúng, như vậy sẽ hiệu quả hơn, và đó là cơ sở cho rất nhiều quá trình sản xuất khác. Phương án này không chỉ có lợi về mặt tài chính, mà còn mang lại những giá trị bền vững. Chúng ta đang ở giữa một cuộc đua tranh về nhiên liệu, không phải một cuộc đua tranh với các quốc gia khác, mà là cuộc đua với thời gian. Để đáp ứng được yêu cầu trước mắt và trong tương lai, chúng ta tạo ra các giải pháp năng lượng từ ngay trên mặt đất. The biggest challenge for fuel providers and car manufacturers is to reduce CO2 emissions over the next 20 years. Brazil hoạt động hiệu quả nhất trên thế giới trong lĩnh vực sản xuất nhiên liệu từ mía đường. Đồ uống có cồn từ mía đường của Brazil có thể giảm tới 70% lượng khí carbon so với xăng. Thách thức lớn nhất cho những nhà cung cấp năng lượng và các nhà sản xuất xe hơi đó là cắt giảm lượng khí thải CO2 trong vòng 20 năm. Nhu cầu về xe hơi sẽ tăng. Chúng tôi tin rằng nhiên liệu sinh học rất quan trọng vì chúng là năng lượng trước mắt của con người. Cuộc sống của con người cần đến nhiên liệu dưới nhiều hình thức như xăng dầu hay xăng sinh học. Natural gas, biofuels, all of them are going to be part of the energy mix for the future of transportation. Brazil rất giỏi trong việc tìm ra các quy trình phù hợp để tạo ra xăng ethanol, và người ta gọi chúng là thế hệ nhiên liệu sinh học đầu tiên. Chúng ta có rất nhiều phòng thí nghiệm trên khắp thế giới đang tìm kiếm thế hệ nhiên liệu sinh học thứ hai. Ở thế hệ thứ hai, đó thường là loại nhiên liệu xoay quanh những vật liệu như cellulo, chế tạo từ rơm rạ hay cỏ dại. Nước Mỹ là gần như là quốc gia đi đầu trong quá trình đổi mới trong lĩnh vực này từ nhiều thế kỷ trước. Chúng tôi đã và đang sử dụng phương pháp lên men để tạo ra gluco và sản xuất rượu bia. Chúng tôi đã cố gắng để làm thứ gì đó tương tự như thế, tạo ra gluco này và biến nó thành một loại nhiên liệu hoặc hóa chất mà chúng tôi gọi đó là sinh học tổng hợp. Và khi chúng tôi bắt đầu làm việc ở lĩnh vực này, nhiều đồng nghiệp của chúng tôi nói rằng, được thôi, đây là công việc tuyệt vời, nhưng có thể áp dụng chúng để làm gì cơ chứ? Sốt rét là một loại dịch bệnh nghiêm trọng. Cứ mỗi năm, có tới 1 triệu người chết vì căn bệnh này, và đa số là trẻ em dưới 5 tuổi, nên chúng tôi nghĩ đây là một cơ hội tuyệt vời để sử dụng phương pháp lên men và sản xuất ra thuốc chống sốt rét, gọi là artemisinin. Thuốc này có nguồn gốc từ thực vật, nhưng nó quá đắt với những người bệnh ở các nước đang phát triển. Vì vậy, phòng thí nghiệm của chúng tôi đã lên kế hoạch sản xuất một lượng nhỏ thuốc chống sốt rét loại này. Mô hình đó đang được nhân rộng. Như vậy, chúng tôi sẽ đạt được mục đích cung cấp loại thuốc này một cách phổ biến trên thị trường với chi phí giảm đáng kể. Thực tế, chúng tôi phát hiện ra rằng thuốc chống sốt rét là một loại hydrocarbon và nó rất giống với nhiên liệu diesel. Và chúng tôi nhận ra mình nên tập trung sự chú ý tới việc sản xuất nhiên liệu theo cách đó. Cần tạo ra một vài thay đổi trong vi khuẩn để biến nó thành một vi khuẩn sản xuất nhiên liệu. Nếu chúng ta tưởng tượng rằng glucose sẽ là một loại xăng dầu mới, chúng ta cần một nguồn cung cấp để sản xuất glucose. Chúng tôi xem xét về việc trồng một loại cỏ bản địa dễ dàng phát triển mà không cần tưới nhiều nước. Và trên thực tế, chúng ta có thể tạo ra một trang trại năng lượng. Để có thể tạo ra đường không phải đơn giản. Cần một quá trình chuẩn bị cho việc chiết xuất gluco. Sau đó lên men gluco, để rồi tạo ra hydrocarbon. Trong quá trình lên men, chúng ta đã thay đổi cấu trúc và thành phần phân tử năng lượng cao trôi nổi trên cùng. Chúng được chứa trong một bể chứa riêng. They float to the top, you skim them off, you put them in your tank.
Nhưng từ những ống nghiệm nhỏ bé đến những bể chứa lớn trên thực tế, cần rất nhiều công tác chuẩn bị. Vì vậy, thời gian là yếu tố cần thiết đầu tiên. Tuy vậy, theo tôi, thì những khám phá này hoàn toàn có thể nhanh chóng áp dụng vào thực tế. Có rất nhiều loại cây trồng được nghiên cứu để sản xuất nhiên liệu. There are a variety of crops that do not compete directly with food, and finding ways. Chúng hấp dẫn về mặt khoa học là một chuyện, nhưng sau đó, những đánh giá về tác động của các nhiên liệu mới lên đất đai còn khó khăn hơn gấp nhiều lần. Hãy tưởng tượng rằng bạn có một quy trình có thể biến ánh sáng mặt trời và carbon dioxide thành nhiên liệu. Bạn có thể nghĩ đến điều đó không liên quan đến các nhà sinh học tổng hợp. Và thực tế là họ đang làm những việc rất khác thường liên quan đến quá trình này. Nói cách khác, các nhà khoa học về nhiên liệu như bản thân tôi muốn thực hiện quá trình quang hợp nhân tạo giống như quá trình diễn ra trong tự nhiên. Đây là những gì diễn ra trong tự nhiên khi cây trồng chuyển đổi ánh sáng thành nhiên liệu. Cái chúng ta cần làm là tiếp cận theo cách đơn giản hơn. Tất cả những gì chúng ta thực sự cần là một chất hấp thụ ánh sáng mặt trời và chất xúc tác như sắt hoặc niken hoặc kẽm. Khi chúng ta nhìn thấy bọt khí hydro, thì đó chính là vật liệu quang hoạt. Nó là ví dụ của một chất bán dẫn phá vỡ các liên kết hóa học của nước tạo ra hydro và oxy. Cuối cùng chúng sẽ được chứa trong một vật chứa có thể dễ dàng tạo ra bong bóng. Chúng hấp thụ ánh sáng mặt trời, oxy được giải phóng vào không khí, còn chất lỏng sẽ tập trung dưới đáy. Chất lỏng này đã được lọc sạch, chính là nhiên liệu khí. Và sau đó bạn có thể thu lại chúng để sử dụng cho phương tiện giao thông như xe ô tô, máy bay hoặc để lưu trữ. Mục tiêu của chúng tôi là trong vòng 2 năm có thể tạo ra máy phát điện năng lượng mặt trời nhân tạo. Máy phát điện năng lượng mặt trời nhân tạo đầu tiên với kích thước nhỏ có thể cầm tay, sau đó sẽ tạo ra những máy lớn hơn. Tương lai khó có thể dự đoán, thế nhưng xe điện dường như là một lựa chọn khả thi nhất. Có những thứ được tìm hiểu rộng rãi như máy bay điện hạt nhân, và thậm chí là ý tưởng về những chiếc xe nhẹ hơn không khí. Vì vậy, nếu năm 2050 chúng ta vẫn còn dùng xe chạy xăng dầu, thì điều đó có nghĩa công nghệ sạch của chúng ta chưa phát triển đúng hướng. Nếu bạn nghĩ về thời gian cần có để đầu tư vào ngành công nghiệp dầu khí, thì không thể hy vọng vào sự thay đổi chóng vánh. Cần có sự thay đổi về cơ sở hạ tầng. Nếu như 30 năm trước chúng ta không cố gắng tạo dựng, thì ngay bây giờ chúng ta cần nghiên cứu và thực hiện những công việc cơ bản. We have a long way to go, but I'm confident that we'll get there. Trong tương lai, bản đồ 3D sẽ giúp mọi người đi đến các địa điểm hiệu quả hơn. Chúng ta vừa chứng kiến một cuộc chạy đua để sản xuất nhiên liệu sạch hơn, trong khi đó, nhu cầu về ô tô vẫn tiếp tục tăng lên. Dự kiến sẽ có 2 tỷ xe ô tô vào năm 2050 và lượng nhiên liệu tiêu thụ sẽ tăng gấp 3 lần. Chúng ta sẽ phải thay đổi cách mà chúng ta lái xe, đó chính là phần kế tiếp của chương trình. Chiếc ô tô đã xuất hiện ở khắp mọi nơi. Hãy nghĩ về tương lai của ô tô với những thay đổi tích cực hơn. Nếu trong cuộc sống của bạn có công việc tốt hơn, nhà cửa rộng rãi hơn và chất lượng cuộc sống tốt hơn, đó là điều tuyệt vời. Tuy nhiên, tắc nghẽn giao thông lại khiến chất lượng cuộc sống của bạn giảm đi đáng kể. Khi đó, bạn mất quá nhiều thời gian, còn chiếc xe của bạn lại sử dụng nhiên liệu không hề hiệu quả.
Bạn không thể đến được nơi cần đến, mà nhiên liệu vẫn liên tục được sử dụng. Người Mỹ dành gần 300 giờ một năm để lái xe, một lượng lớn thời gian lại chỉ dành cho tắc nghẽn giao thông. Hàng năm, chỉ tính riêng ở Mỹ, tắc nghẽn giao thông tiêu tốn hàng tỷ đô la vào xăng dầu. Đó là sự không hiệu quả cả về tài chính và năng suất hoạt động của cá nhân. Câu chuyện của Dick Sheehan và White Kamen khá phổ biến trong thời hiện đại. Dick không rời nơi làm việc trước 6 giờ hoặc 6 giờ 30 tối, và về đến nhà là thường khoảng 8 giờ tối. Thông thường, tôi là người duy nhất thức dậy vào 1 giờ vào buổi sáng khi lũ trẻ còn chưa ngủ dậy. Trước khi đi làm, tôi sẽ phải kiểm tra xem lưu lượng giao thông như thế nào. Liệu có sự tắc nghẽn giao thông nào không? Trong trường hợp xấu nhất, tôi mất tới 2 giờ để đến được nơi làm việc. Chúng tôi có quá ít thời gian dành cho lũ trẻ, và chi phí dành cho xăng dầu để đi lại khá tốn kém. Đó là chi phí lấy từ ngân sách dành cho thực phẩm. Trước đây, chúng tôi không phải chi trả những loại phí thêm như thế này. Nếu như có loại công nghệ giúp chúng tôi phải dành ít thời gian hơn trong xe và có nhiều thời gian hơn cho gia đình, tôi mong mỏi những loại công nghệ như vậy. Chi phí cho giao thông chính là thời gian của con người và sự lãng phí nhiên liệu, đó là cảm giác thất vọng. Dù được sử dụng những con đường đầu tư hiện đại, nó khiến người ta thất vọng hơn là thỏa mãn. Nếu quan sát qua ảnh vệ tinh của những con đường cao tốc, bạn có thể thấy rằng có rất nhiều không gian trống. Và nếu chúng ta có công nghệ giúp xe hơi di chuyển gần nhau hơn và an toàn hơn, thì bạn có thể tận dụng tối đa những con đường hiện đại. Điều đó có nghĩa là, để sử dụng ít nhiên liệu mà hiệu quả cao hơn, thì chúng ta cần nhìn nhận đường xá theo cách khác. Những chiếc xe cần được định hướng theo một cách hoàn toàn khác. Bản đồ trong tương lai sẽ có thể giúp mọi người đi tới được địa điểm an toàn hơn và hiệu quả hơn, giúp bạn đi từ điểm A đến điểm B. Nhưng sẽ thế nào nếu tôi muốn có được một nơi nào đó và sử dụng một lượng nhiên liệu ít nhất có thể? Hoặc nếu tôi có một chiếc xe lai mà tôi biết được cụ thể chi phí cần bỏ ra để đến nơi và trở về an toàn là bao nhiêu. Những thông tin đó sẽ giúp mọi người di chuyển hiệu quả hơn hoặc an toàn hơn. Thông tin về tuyến đường di chuyển quan trọng hơn nhiều người nghĩ. Những thông tin thu thập được từ chiếc máy này tại Chicago đang giúp xây dựng nên thế hệ bản đồ định vị của tương lai. Đó là bản đồ điện tử với hình ảnh camera 360 và hình ảnh laser được thu thập trên toàn thành phố. 64 máy chụp laser được sử dụng để ghi lại những dữ liệu 3D về mọi thứ xung quanh. Chúng được gọi là những đám mây dữ liệu. Thông tin từ đám mây dữ liệu cho phép chúng tôi đo khoảng cách giữa các điểm và camera trên cao, giúp thu thập 1,3 triệu điểm dữ liệu trong một giây. Có thể là 2 đến 3 năm nữa, bản đồ 3D với những thông tin chi tiết về giao thông và các thông tin khác sẽ được ra mắt. Để giúp bạn hiểu hơn, chúng tôi có 5 tuyến đường. Nhờ bản đồ này, bạn có thể so sánh các tuyến và lựa chọn ra một tuyến đường di chuyển hiệu quả nhất. But better mapping that can integrate topography, infrastructure and density is only part. Đó là một trong những phương án giúp di chuyển hiệu quả. Một phương án nữa, đó là chế tạo ra chiếc xe tự lái. Công nghệ đưa ra những tiềm năng vô cùng lớn nhằm nâng cao hiệu quả di chuyển và hiệu quả sử dụng của những con đường. Bằng cách loại bỏ yếu tố con người ở những chiếc xe tự lái, chúng ta đã loại bỏ được những sai số tiềm tàng mà con người tạo ra khi điều khiển xe. Và bằng cách kết hợp xe tự lái với bản đồ 3D phức hợp, chúng ta có thể đạt được mục đích lái xe hiệu quả và tiết kiệm nhiên liệu. That next generation vehicle is being built right now.
by the Swedish trucking company, Scania. Ở phần sau của chương trình, chúng ta sẽ tiếp tục tìm hiểu thêm về công nghệ bản đồ 3D, cùng với cách thức điều khiển phương tiện giúp tăng tối đa hiệu quả lái xe, cũng như tiết kiệm nhiên liệu. Đồng thời, chúng ta sẽ cùng đến với một thiết kế của tương lai. Đó là một thành phố trong mơ, với những thiết kế lấy cảm hứng từ sự hòa hợp với tự nhiên, cũng như từ những ý tưởng tuyệt vời giúp tiết kiệm nhiên liệu và bảo vệ môi trường. Trong tương lai, việc xây dựng thành phố trong mơ như vậy, liệu có thể áp dụng với các thành phố khác trên toàn thế giới hay không? What you can see here in the balcony is we've got a modern interpretation of an ancient Arabic screen. What we must avoid is direct sunlight hitting any piece of glass. Những thông tin thu thập được từ chiếc máy này tại Chicago đang giúp xây dựng nên thế hệ bản đồ định vị của tương lai. Đó là bản đồ điện tử với hình ảnh camera 360 độ và hình ảnh laser được thu thập trên toàn thành phố. 64 máy chụp laser được sử dụng để ghi lại những dữ liệu 3D về mọi thứ xung quanh. Chúng được gọi là những đám mây dữ liệu. Thông tin từ đám mây dữ liệu cho phép chúng tôi đo khoảng cách giữa các điểm và camera trên cao, giúp thu thập 1,3 triệu điểm dữ liệu trong một giây. Có thể là 2 đến 3 năm nữa, bản đồ 3D với những thông tin chi tiết về giao thông và các thông tin khác sẽ được ra mắt. Để giúp bạn hiểu rõ hơn, chúng tôi có 5 tuyến đường. Nhờ bản đồ này, bạn có thể so sánh các tuyến và lựa chọn ra tuyến đường di chuyển hiệu quả nhất. Đó là một trong những phương án giúp di chuyển hiệu quả. Một phương án nữa đó là chế tạo ra những chiếc xe tự lái. Công nghệ đưa ra những tiềm năng vô cùng lớn nhằm nâng cao hiệu quả di chuyển và hiệu quả sử dụng của những con đường. Bằng cách loại bỏ yếu tố con người, ở những chiếc xe tự lái, chúng ta đã loại bỏ được những sai số tiềm tàng mà con người tạo ra khi điều khiển xe. Và bằng cách kết hợp xe tự lái với bản đồ 3D phức hợp, chúng ta có thể đạt được mục đích lái xe hiệu quả và tiết kiệm nhiên liệu. Phương tiện giao thông trong thế hệ mới đang được chế tạo bởi công ty xe tải Scania tại Thụy Điển. Giải pháp đưa ra là phương tiện sẽ được tích hợp với bản đồ 3D và tận dụng tối đa các thông tin từ bản đồ này. Đây được coi là một loại phương tiện thông minh, có thể giao tiếp với nhau và tương tác với cơ sở hạ tầng xung quanh. Và tất nhiên, chúng là xe tự lái. Mục tiêu là những robot đa chức năng. Liệu rằng chúng có thể tự lái hoàn toàn trên quãng đường 105 km? Tên tôi là Helen Taylor. Chồng tôi và tôi rất yêu thích lĩnh vực kinh tế nhiên liệu. Gia đình Taylor đã có trong tay 43 kỷ lục thế giới về lái xe hiệu quả, bao gồm đi được quãng đường xa nhất chỉ với một bình xăng. Phá kỷ lục thế giới là điều tuyệt vời, nhưng đó không phải là tất cả. Điều quan trọng hơn và định hướng mọi người về lái xe hiệu quả. Chúng tôi lái xe khắp thế giới và hướng dẫn mọi người những kỹ thuật đơn giản để lái xe hiệu quả và tiết kiệm nhiên liệu. Cùng mọi người lái xe và chúng tôi đã thay đổi cách lái xe của họ. Ví dụ như kiểm tra một số bộ phận liên quan trước khi lái xe, bạn có thể tiết kiệm 3% lượng nhiên liệu. Và sự khác biệt là bạn tiết kiệm được tới 23% nhiên liệu khi lái xe đúng cách. Khi chúng tôi thuyết trình trước đám đông về những điều này, mọi người đã rất bất ngờ với những thông tin đưa ra. Số tiền bạn tiết kiệm từ nhiên liệu dành cho di chuyển có thể dùng để sử dụng để mua thực phẩm cho chính gia đình bạn.
By displaying traffic density, Bằng cách hiển thị mật độ giao thông trên đường phố theo cách hiện đại nhất, bản đồ kỹ thuật số 3D sẽ giúp tạo ra một tương lai tiết kiệm nhiên liệu hơn cho con người. Tuy nhiên, công nghệ vẫn bị chịu tác động của người ngồi sau tay lái. Nhiều người tin rằng đối với xe ô tô và xe tải, để có thể thực sự tiết kiệm năng lượng thì có lẽ tốt nhất là chúng nên tự vận hành. Ngày nay, công nghệ cảm biến và tự vận hành đã bắt đầu phổ biến. Trên thế giới đã có những cuộc thi dành cho xe tự lái. Mục đích của những cuộc thi này là kiểm tra sự tự hành của những chiếc xe khi không có yếu tố con người. Đây là cuộc thi do cơ quan DARPA, thuộc Viện Nghiên cứu Bộ Quốc phòng của Mỹ tổ chức. Mục tiêu là chúng ta sẽ có được những robot đa chức năng tự di chuyển trên quãng đường dài 97 km. Lái xe có lẽ là một trong những việc phức tạp nhất mà chúng ta làm mỗi ngày. Người lái xe phải đưa ra hàng chục quyết định ở bất kỳ thời điểm nào. Một nghiên cứu cho thấy rằng người lái xe tiếp xúc với hơn 1.300 loại thông tin mỗi phút trôi qua. Chúng ta đưa ra rất nhiều quyết định khi lái xe mà không nhận ra điều đó. Do vậy, khi tạo ra một chiếc xe, phần mềm cảm biến có nhiệm vụ đưa ra tất cả các khả năng mà xe có thể làm theo. Và mặc dù robot không có khả năng dự báo tương lai bằng cách này, nhưng chúng có thể dự đoán những tai nạn tiềm ẩn và chọn một con đường để tránh tai nạn tiềm ẩn đó. Chúng luôn dự đoán được những điều có thể xảy ra tiếp theo. Viễn cảnh về việc hàng triệu xe ô tô có thể tự lái không đến ngay. Tuy nhiên, có một nơi mà công nghệ định vị tự động đang được tối ưu hóa để tạo ra chiếc xe của tương lai. Đó là nhà máy Sonia tại Thụy Điển. Tại Stockholm, nơi chúng tôi có tuyến đường thử nghiệm giống như đường cao tốc, nhưng khi tiến hành kiểm nghiệm xe, đó lại là một tuyến đường hoàn toàn riêng biệt. Tại đây, người ta tiến hành kiểm nghiệm một loại xe tải đường dài, sử dụng radar định vị thông minh và tích hợp bản đồ 3D. Họ có thể tiến hành thí nghiệm về việc giảm tiêu thụ nhiên liệu một cách đáng kể như thế nào. Chúng tôi đang tiến hành thí nghiệm với sự giảm thiểu của lực cản không khí khi các xe di chuyển cạnh nhau, đặc biệt là những xe hạng nặng. Và để xác định được lực cản không khí, cần phải xác định được vị trí của những xe khác, kiểm soát chính xác được khoảng cách với xe khác. Chúng ta có thể quan sát hiện tượng tương tự trong tự nhiên. Ví dụ như những đàn chim hay những đàn cá lớn di chuyển cùng nhau. Có vô số các nghiên cứu đã chỉ ra việc tối ưu hóa nguồn lực khi di chuyển với số lượng cá thể lớn. Một ví dụ khác là trong các cuộc đua xe đạp địa hình. Họ di chuyển theo số đông để giảm lực cản không khí. Họ di chuyển sau các xe khác gần như vậy là vì lý do giảm thiểu lực cản không khí phía sau người dẫn đầu. Một chiếc xe tải di chuyển 55 dặm mỗi giờ, tiêu tốn năng lượng bằng nửa chiếc xe di chuyển với vận tốc 60 dặm một giờ. Và khi nó di chuyển với các xe khác, để làm giảm 10% năng lượng tiêu tốn, con số năng lượng tiết kiệm được là 2/3 so với chiếc xe di chuyển chậm hơn kia. Đó là con số khá ấn tượng. Nếu một chiếc xe đi trước các xe khác muốn phanh xe lại, nó ngay lập tức gửi đi một thông báo phanh cho các phương tiện khác, do đó chúng thực sự phanh cùng một lúc. Chúng tôi có một hệ thống tự động, vì vậy nếu tôi giẫm vào chân ga và điều chỉnh hệ thống tự lái, thì vận tốc sẽ tự động được điều chỉnh tín hiệu từ xe đi trước. Thông qua hệ thống không dây, chúng tôi muốn những chiếc xe này duy trì một khoảng cách ngắn giữa các xe. Với khoảng cách đó, chúng tôi có thể giảm tiêu thụ nhiên liệu bằng cách giảm % lực cản không khí. Và 10% tức là bạn có thể tiết kiệm được khoảng 8.000 euro mỗi chiếc xe hạng nặng mỗi năm.
Có thể sẽ khá lâu nữa mới đến thời điểm xe tự lái chiếm phần lớn các tuyến giao thông. Tuy nhiên, những công nghệ mới này đang dần dần từng bước len lỏi vào cuộc sống thường ngày. Những đứa trẻ này muốn đi ngủ và bố mẹ chúng sẽ có thời gian đọc sách cho chúng mỗi ngày. Với công nghệ mới, các bậc cha mẹ có thể có thời gian đọc sách cho những đứa con của mình thay vì dành thời gian để di chuyển trên đường. Sẽ không còn những cảnh tắc đường liên miên và đột nhiên xe hơi trở thành một phần của hệ thống sinh học. Chúng ta có thể nhìn vào cách những chiếc xe tương tác với nhau, những chiếc xe tương tác với cơ sở hạ tầng, và chúng ta sẽ là những người đưa ra quyết định cách thức mà chúng ta di chuyển, chứ không phụ thuộc vào tình hình giao thông nữa. Phương tiện di chuyển sẽ trở thành một khái niệm hoàn toàn khác. Dù có nhiều tiền như thế nào và dù có nhiều dầu mỏ như thế nào, mỗi người sẽ phải có những hướng đi riêng. Chúng ta đã thấy được sự thay đổi trong cách mà chúng ta lái xe, có thể nâng cao hiệu quả của việc di chuyển. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta thay đổi cách chúng ta xây dựng và cách chúng ta sống trong thành phố? Đó là câu chuyện tiếp theo của chúng tôi, tìm kiếm những điều không tưởng. Chúng ta sẽ đến với các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và khám phá thành phố mọc lên từ sa mạc. Ngay từ thuở sơ khai, chúng ta đã mơ tới một nơi mà con người có thể sống hòa hợp với nhau và hòa hợp với tự nhiên. Nhiều người đã tưởng tượng về nơi này, cố gắng thiết kế nó, nhưng giấc mơ luôn tuột khỏi tầm tay. Dự án về một thành phố mới đang được xây dựng mang tên Masdar ở Abu Dhabi, ở sa mạc Ả Rập. Và đây chính xác là một thành phố trong mơ. The last half century has been a pretty bad time for the making of cities mostly. Đây là thời điểm khó khăn để có thể xây dựng một thành phố mới. Bạn có thể thấy, xe hơi có ở khắp mọi nơi. Việc đi lại ở Abu Dhabi là rất khó khăn. Thành phố Dubai cũng như vậy. Đó là thành phố mà người đi bộ rất khó khăn để có thể di chuyển trên vỉa hè. Vấn đề là thành phố vẫn đang xây dựng. Nhưng nơi đây hứa hẹn được thiết kế theo phong cách đặc biệt chưa từng có. Thành phố trong mơ mang tên Masdar sẽ là thành phố của tương lai và trở thành hình mẫu cho cả thế giới. Masdar City in Abu Dhabi will be the city of the future. Một khi bạn thấy mô hình của thành phố trong mơ này, bạn sẽ thấy thực sự ấn tượng. Thành phố này thân thiện với người đi bộ và sử dụng năng lượng tái tạo. Và điều đáng chú ý là mọi người sẽ phải thay đổi cách di chuyển. Chào mừng đến thành phố. Chúng tôi đang lái xe trong lòng hầm của thành phố bằng xe điện. Tôi rất háo hức khi lần đầu tiên di chuyển theo cách này. Điều đầu tiên mà các nhà thiết kế thành phố thực hiện đó là di chuyển tất cả xe cộ xuống bên dưới thành phố. Xe cộ sẽ hoàn toàn biến mất khỏi đường phố Masdar. Ý tưởng này khiến chúng ta liên tưởng đến một thành phố thời Trung Cổ. Và trên thực tế, nhiều chi tiết của thành phố được thiết kế từ các yếu tố kiến trúc của các thị trấn và làng mạc Ả Rập cổ đại. Tất cả đều là ý tưởng từ các họa tiết trong lịch sử cổ đại. Đây là khu vực vỉa hè dành cho người đi bộ, không có xe hơi. Những thiết kế này nhằm tận dụng bóng mát và gió. Thành phố dựa trên yếu tố con người, chứ không phải xe cộ. Một tháp gió được xây dựng tại thành phố Masdar nhằm lấy dòng không khí từ trên cao, mang lại làn gió mát mẻ vào thành phố.
Như bạn thấy, từ đây là những ban công với họa tiết Ả Rập cổ đại. Thiết kế này nhằm tránh ánh nắng mặt trời chiếu trực tiếp vào bên trong. Nếu dùng kính, thì khi mặt trời chiếu vào tòa nhà, chúng ta sẽ phải dùng nhiều năng lượng hơn để làm mát tòa nhà. Chắc chắn cách này sẽ có hiệu quả. Vùng trung tâm thành phố Abu Dhabi là một ví dụ. Tuyến đường rộng 60 mét, các tòa nhà với kính phản chiếu. Mặt trời chiếu rọi trực tiếp và không có cách nào giảm thiểu sức nóng của mặt trời. Một ngày tháng 9 tại thành phố Abu Dhabi có nhiệt độ trung bình là 39 độ C và nhiệt độ mặt đường là 57 độ C. Còn ở thành phố Masdar còn 33 độ. Tức là chúng ta đã thực sự giảm được nhiệt độ của không khí bằng cách tiết kiệm nhất có thể. Những thiết kế đơn giản này làm giảm nhu cầu điều hòa nhiệt độ lên tới 60%. Về mặt kỹ thuật, mái che không chỉ cung cấp bóng mát, chúng còn tạo ra điện năng. Còn những bức tường được làm bằng thủy tinh với cốt bê tông làm từ cát sa mạc. Mọi thứ ở đây hướng tới việc tối đa hóa hiệu suất năng lượng. Thành phố Masdar đại diện cho một sự khác biệt hoàn toàn. Nó đại diện cho một sự thừa nhận rằng bất kể bạn có nhiều tiền hay nhiều dầu mỏ trong tay, bạn phải đi theo một giá trị thực sự nào đó. Thành phố mới mọc lên cho thấy sự lạc hậu của những mô hình thành phố đã cũ của phương Tây. Đối với hầu hết các thành phố trên thế giới, năng lượng rất đắt đỏ. Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất sở hữu hơn 10% lượng dầu và năng lượng của thế giới. Thành phố Sochi của Nga, nơi người ta có thể trượt tuyết cho trung tâm mua sắm và xây dựng các tòa nhà chọc trời cao nhất. Nhưng ngay cả ở đây, nguồn năng lượng giá rẻ cũng là điều sẽ không kéo dài mãi mãi. Và người dân của thành phố Masdar quyết tâm tìm được nguồn năng lượng thay thế phù hợp. Một trong những câu hỏi cốt lõi của mô hình và bối cảnh năng lượng của chúng ta đó là vào năm 2050, chúng ta sẽ sử dụng bao nhiêu năng lượng. Chúng tôi có một đội ngũ sáng tạo gồm các nhà kinh tế học, các nhà khoa học và các chuyên gia địa lý. Họ cố gắng đơn giản hóa các khái niệm phức tạp. Trọng tâm nghiên cứu của chúng tôi chính là các thành phố kiểu mới và sự phát triển của chúng trong tương lai. Vào năm 2050, 75% dân số thế giới sẽ sống trong các thành phố. Sẽ có rất nhiều những siêu thành phố được xây dựng trong tương lai. Chúng ta đang nói về việc cứ mỗi tuần sẽ xuất hiện có những thành phố mới với hàng triệu người, từ đó sẽ sinh ra những nhu cầu vô cùng lớn về năng lượng. Nguồn năng lượng của thế giới được sử dụng chủ yếu tại các thành phố. Và nếu chúng ta muốn có được hệ thống giao thông, hệ thống thông tin và năng lượng dành cho thành phố tốt hơn, chúng ta phải hiểu rằng nhu cầu năng lượng sẽ tăng lên và nguồn cung sẽ phải cố gắng bắt kịp nhu cầu. Vì vậy, chúng ta phải tìm ra cách lấp khoảng cách giữa nhu cầu và nguồn cung. Những quyết định mà chúng ta đưa ra hiện tại sẽ có tác động lớn tới chính chúng ta trong hàng thế kỷ sau này. Dưới bề mặt cát này có đủ lượng dầu để sử dụng trong 150 năm tới. Tuy nhiên, thành phố tương lai như Masdar lại kiếm tiền năng lượng từ nguồn năng lượng tái tạo, khai thác từ gió, nhiệt và mặt trời. Cánh đồng pin năng lượng mặt trời này có thể tạo ra lượng điện lớn hơn nhu cầu sử dụng của thành phố Masdar. Thậm chí, lượng điện dư thừa còn được chuyển tới mạng lưới điện của thành phố Abu Dhabi. Tuy vậy, những tấm pin silicon khá đắt và giá thành của pin năng lượng mặt trời cần phải giảm xuống nếu chúng muốn vượt qua được sự cạnh tranh từ châu Phi, châu Á hay Arizona.
Trong tương lai, thành phố Mazda hy vọng sẽ có đủ năng lượng từ nguyên mẫu này, gọi là trục năng lượng mặt trời. Trục này sử dụng gương có độ phản chiếu cao. Trục năng lượng mặt trời có thể tạo ra lượng điện với chi phí thấp hơn so với pin silicon. Những tấm gương phản chiếu ánh nắng lên tháp và rồi lại được tụ ở một điểm. Nhiệt độ tại đây có thể lên tới 600 độ C. Hơi nước bay lên có thể dùng để chạy các tua bin tạo ra điện. Chỉ có một vấn đề, cả hai cơ chế này đều không hoạt động vào ban đêm. Do vậy, thành phố Mazda cần sử dụng điện từ lưới điện khi mặt trời lặn xuống, và dòng điện đó đến từ khí tự nhiên. Thực tế là nó vẫn chưa thể hoàn toàn cung cấp điện cho thành phố Mazda mà thiếu đi nguồn nhiên liệu hóa thạch. Thách thức lớn với Mazda là làm thế nào để thành phố này không chỉ là thành phố kiểu mẫu, không giống với bất kỳ nơi nào, mà cần nhân rộng mô hình kiểu mẫu đó, áp dụng Mazda vào những thành phố hiện có trên khắp thế giới. What Masdar has to be is a laboratory that develops things that then can. Bởi vì đó là mục đích mà các thành phố khác cần đạt tới. Làm thế nào để các thành phố còn lại trên thế giới cũng có thể áp dụng cách mà Mazda đã được tạo ra? Hiện tại, thành phố mới chỉ có một số ít cửa hàng, cũng như nhà hàng, một ngân hàng và khoảng 2 vạn dân sinh sống. Vẫn còn quá sớm để khẳng định thành phố này sẽ hoạt động như một đô thị lớn khi nó được hoàn thành. Nhưng những thành quả đạt được cho đến giờ là không nhỏ. Đây là một thành phố không carbon đầu tiên trên thế giới. Thành phố sử dụng năng lượng tái tạo. Tuy vậy, không phải nơi nào cũng có thể áp dụng giống như Mazda, bởi sẽ có những thành phố với thời tiết lạnh giá và làm mát không phải là thứ mà những nơi như vậy cần đến. Các thành phố như Los Angeles hay Houston được thiết kế dựa trên sức chứa của xe cộ. Liệu Mazda có thể áp dụng cho những thành phố như vậy? Nhưng đây vẫn là một bước đi đúng đắn, và bước đi này được bắt đầu ở một nơi dường như không cần tới bước đi đó. Tuy nhiên, nhận định này là sai lầm. Quốc gia Dubai thực sự cần tới thành phố như Mazda. Trong kinh sách có nói rằng con người có một vị trí trong vũ trụ, còn thế giới là niềm tin, và Chúa đã thử đặt niềm tin vào núi, vào thiên đường, đất đai. Nhưng tất cả mọi vật đều từ chối niềm tin của Chúa. Con người với đặc tính phiêu lưu mạo hiểm và có thể là quá tham vọng đã chấp nhận niềm tin đó. Và giờ đây, con người nhận được trọng trách từ Chúa. Việc chịu trách nhiệm không phải lúc nào cũng dễ dàng. Vùng đất trong mơ có thể là nơi khó đạt tới, nhưng chúng ta phải đạt được nó. Và thành phố Mazda đã cho chúng ta manh mối về việc những thành phố tương lai sẽ như thế nào. Chúng có thể không có vẻ ngoài giống như Mazda, nhưng chúng sẽ được tạo nên bởi cùng một mục đích, bởi năng lượng, nơi năng lượng được tạo ra và cách thức mà chúng được sử dụng. Chúng ta đã tạo ra những thành phố theo cách không bền vững. Không thể tiếp tục làm theo cách đó nữa. Chúng ta vẫn sẽ phải xây dựng những thành phố, bởi đó là một sự khẳng định cần thiết của con người. Nhưng sẽ là xây dựng theo một cách hoàn toàn khác. So we will continue to make them. But we have to make them in a different way.